Kính thưa quý vị, có một câu nói về hôn nhân mà Nghiêm Hòa rất tâm đắc muốn chia sẻ trong lễ thành hôn ngày hôm nay của chú rể Mạnh Hùng và cô dâu Bùi Phương. Đám cưới là một ngày, hôn nhân là một đời. Bạn có sẵn sàng mang lấy cuộc đời nhau đi hết cuộc đời bạn? Thưa quý vị, một câu nói mà chúng ta ngồi suy ngẫm và cảm nhận sẽ thấu hiểu được rằng hôn nhân là một điều thật là thiêng liêng và cao quý. Khoảnh khắc này, cô dâu và chú rể cũng đã mong chờ từ rất lâu. Họ đã cùng nhau vượt qua rất nhiều những thử thách, những dấu mốc của thời gian để họ cảm thấy được an tâm, được tin tưởng và sẵn sàng đồng hành cùng nhau. Và mỗi một lời chúc của toàn thể quý vị đang có mặt trong không gian hạnh phúc ngày hôm nay, tôi tin rằng sẽ là nguồn động lực đủ lớn để thưởng thức tình yêu của họ sẽ gắn bó cùng nhau đến trọn cuộc đời này. Một câu chuyện tình yêu thật đẹp, và họ đã từng chứng minh rằng tình yêu là một thứ có thật và hôn nhân là kết quả cuối cùng cho một tình yêu đẹp như thế.